Xin chào tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh Điện Máy Cao Hiếu. Hôm nay mình sẽ làm cái video này để giải đáp cho những cái bạn hôm trước có hỏi mình về cách tháo cái bố côn này. Đấy. Cái này nó đơn giản nhưng mà nó có rất nhiều cách tháo, mà mình cũng thấy rất là nhiều anh em chia sẻ rất nhiều cách tháo. Nhưng mà để nó thuận tiện tùy vào lúc mà anh em có những cái dụng cụ như thế nào. Bởi vì có những cách tháo nó phù hợp với người này nhưng không phù hợp với người khác. Đấy. Và một số cách tháo nó sẽ ưu điểm cho những cái nhiều tùy cách mà nó sẽ có những ưu điểm riêng. Thì hôm nay mình sẽ tổng hợp lại cho anh em và mình sẽ chia sẻ một số cách tháo cá nhân của mình để cho anh em tham khảo. Thì đầu tiên để muốn tháo được hai con ốc côn này, đấy, thì việc đầu tiên là mọi người phải làm để cố định được cái bánh đà này. Thì mình sẽ nói qua là một số cái cách của những người khác. Là có những người ta chèn một cái vật gì vào đây để cho bánh đà này dừng lại, và người ta vặn ốc như bình thường ra thôi. Đấy, có người thì vặn ốc vào những cái chân ốc này. Đấy. Có người thì mở tẩu buri này ra và để tu vít hoặc là để một cái vật gì đấy để cho nó chèn cái piston không cho đi lên đi xuống được. Đấy, không cho đi lên kịch được, thì khi đấy bánh đà nó sẽ cứng lại, thì mọi người vặn cái này ra. Đấy. Thì đầu tiên mình sẽ hướng dẫn cái cách của mình, cách mình hay làm nhất để mọi người tham khảo. Xong rồi thì mình sẽ hướng dẫn mọi người thêm một số cách để khi mọi người không có đồ như mình. Ở cửa hàng mình ấy thì mình hay dùng một cái T. Tùy từng loại thì nó sẽ dùng cái ốc côn này 12, 13, 14. Đấy, thì trên bàn mình là nó đang dùng ốc 14. Thì mình dùng một cái T14 và một cái cà lê 14. Hoặc một cái T14 và một cái tu vít là được. Đấy, thì bây giờ mình sẽ hướng dẫn. Bình thường mình sẽ thao tác là mình sẽ mở như này. Mình đặt một cái T vào. Và khi mở ra thì mình sẽ vòng cái cà lê sang ở bên này, chéo như này, chứ không phải là đặt ở bên này. Mọi người hình dung nhá. Mình sẽ đặt như này này. Đấy. Xong rồi mình sẽ vặn này, mình sẽ vặn cái T này. Đấy, là nó sẽ ra. Thì chính cái này nó sẽ khóa cái bánh đà, nó sẽ khóa chéo lại. Và khi vặn vào thì mình lại đặt ngược lại. Đấy. Đặt ở cái chiều mà nó ngược với cái chiều quay. Đấy. Thì nó sẽ khóa lại. Đấy là thứ nhất. Nếu mọi người không có cái cà lê 14 không sao, miễn mọi người có cái T. Tức là cái cách mở này là phụ thuộc vào là các bạn có cái T hay không. Đấy, các bạn chỉ cần có một cái T là ok. Và cộng thêm một cái tu vít hoặc cái gì đấy. Nếu tu vít hoặc là các bạn lấy cái chuôi của cái tẩu buri cũng được, không sao, không quan trọng, miễn là một cái thanh như này. Đấy, thì khi mở các bạn cũng đặt như này cho mình. Các bạn đặt chéo cho mình như này. Đây, các bạn đặt chéo ấy, nó sẽ khóa cái chiều quay này. Đấy, nó sẽ khóa chiều quay lại. Thì khi đấy các bạn mở, đấy, là sẽ ra thôi. Còn bên này cũng tương tự, các bạn đặt như này, các bạn vặn là ra. Cứng kiểu gì cũng sẽ ra. Nếu các bạn muốn chắc chắn ấy, thì ở mình bình thường mình sẽ dùng một cái cà lê 14 luôn, thì nó sẽ ôm tròn miệng con ốc này thì nó sẽ chắc hơn. Đấy. Còn cái tu vít cũng được, bất đắc dĩ các bạn không có cà lê thì các bạn dùng tu vít. Miễn làm sao các bạn có một cái T14 hoặc là gọi là cái tròng 14 ấy. Thì đấy là cái cách mà mình hay dùng nhất và mình muốn chia sẻ với mọi người. Ngoài ra thì còn rất nhiều cách. Ví dụ như nếu các bạn ở cửa hàng có súng hơi ấy, thì các bạn dùng súng hơi thay cho cái T14 này cũng được. Đấy. Các bạn cũng đặt vào, các bạn đặt tu vít, cũng khóa tu vít như này. Xong các bạn đặt cái khẩu 14 vào cái súng vào, các bạn bắn ra cũng được. Đấy. Thì cái khẩu và cái súng thì nó sẽ thay cho cái T này thôi. Thì đấy là những cái cách mở an toàn. Còn nếu cái trường hợp mà ở gia đình bạn chỉ có mỗi cái cà lê hoặc là một cái đây, ở gia đình mà các bạn không có cà lê mà các bạn chỉ có mỗi cái mỏ led thôi. Đấy.
Các bạn chỉ có mỗi cái mỏ lết thì khi đấy các bạn dùng cái phương pháp là mở buri ra. Các bạn cho một cái vật gì vào rồi, nhưng mà nhớ là phải lôi được ra nhé. Các bạn cho cái đầu T cũng được, cái này hơi to. Mình thì gần như chả mấy khi mình dùng cái kiểu này cả, nhưng mà đây là bất đắc dĩ khi các bạn ở gia đình các bạn không có đồ thì các bạn cho vào. Nhớ là cho cái gì nó đừng có sắc cảnh quá, không lỡ mà khi mà nó đẩy lên nó làm xước cái nòng nhé. Đấy, cho vào nếu mà cẩn thận thì các bạn đặt cái gì nó vật nó bớt ấy đi. Còn bình thường kể cả các bạn đặt tu vít này cũng không sao cả. Đấy, miễn là để cho cái bánh đà này nó chỉ xoay được đến cái hành trình gần cuối hành trình xong nó dừng lại, thì khi đấy là cái bố côn nó sẽ mắc này, ở cái chiều ra này. Các bạn ở vặn ở chiều ra nó sẽ cứng lại. Đấy, thì khi đây các bạn khóa được rồi thì các bạn vặn nó ra như này thôi. Đấy. Đấy là cái cách này là cách dành cho những bạn ở gia đình không có đồ nghề gì cả mà chỉ có mỗi cái mỏ lết. Còn nếu mà các bạn không có gì mà có tay không là mình cũng chịu thua nhé. Đùa thế thôi chứ đấy là những cái cách mà đơn giản và mình thấy khá là hiệu quả. Đấy. Bình thường mình thấy các anh em thợ dùng nhiều đấy là anh em dùng súng hơi để bắn ra. Đấy. Súng hơi bắn ra thì nó cũng có cái lợi, nhưng mà khi mà bắn vào thì phải cẩn thận. Còn mình ấy, thì mình cứ dùng bằng cái T14 này thôi. Cộng thêm con nào nhẹ thì dùng cái tu vít để khóa lại. Con nào nặng quá thì dùng một cái Kale 14 để khóa lại. Đấy, mọi người cứ làm đúng thao tác cho mình. Đặt cái T vào xong rồi. Nếu mở ra các bạn vòng tay như này cho mình. Vòng tay từ bên này sang. Đấy. Cho các bạn vặn ra. Và vặn vào thì các bạn làm ngược lại, các bạn lại đặt theo chiều ngược lại. Đấy, vặn vào các bạn có thể, nếu không có Kale các bạn đặt tu vít. Đây. Vặn vào này. Đấy. Các bạn hơi chúi cái tu vít xuống một chút. Đấy, siết chắc cứng luôn. Nếu các bạn để không như này thì nó sẽ bị quay. Đấy. Thì các bạn khóa lại như này cho mình. Đấy. Thì đấy là những cái cách mà tháo bố côn cực kỳ đơn giản mà an toàn. Còn những cái cách mà chèn vào bánh đà hoặc là quấn dây vào, hay là kể cả cái cách mà thò cái tu vít hoặc cái gì vào cái lỗ buri này thì mình cũng khuyến cáo các bạn không nên dùng. Đấy là những cái cách có thể tức là mở được, nhưng mà có những trường hợp nó rất là nguy hiểm thì các bạn nên dùng những cái cách mà mình hướng dẫn mà các bạn vừa mở vừa đấy, đơn giản nhất. Đấy, tức là các bạn dùng một cái T14. Đấy, còn nếu bất đắc dĩ các bạn không có thì khi đấy các bạn mới dùng đến những cách kia. Còn bạn nó có điều kiện có súng hơi thì dùng súng hơi, cũng dùng một cái tu vít xong rồi dùng khẩu và súng hơi để khóa để bắn ra, bắn vào thì cẩn thận. Đấy. Còn bây giờ để mà chỉ tính ra bao nhiêu cách để mở côn này thì mình rất là nhiều cách. Đấy, cực kỳ nhiều cách luôn. Thì hôm nay mình chia sẻ các bạn những cách nào an toàn và hiệu quả nhất thôi. Thì ở kênh mình thì hướng dẫn về đầu nổ, về máy cầm tay và buôn bán sửa chữa. Thì các bạn có nhu cầu ấy, cứ đăng ký kênh để nhận những cái thông báo và xem những cái video mình đăng lên tải lên sớm nhất. Và khi mình có những cái chương trình ưu đãi khuyến mãi về các cái sản phẩm máy cầm tay bên mình ấy, thì các bạn khi mà đăng ký kênh sẽ được ưu tiên và những cái giá nó hợp lý hơn. Cảm ơn mọi người đã dành thời gian theo dõi. Chúc mọi người thành công. Xin chào mọi người nhé.